Châu, qua tới đây nè Châu ơi, qua tới đây Châu ơi. Ê mấy Châu, năm nay bắn thì tuốt nắng như trời, chứ bắn tới đây luôn nè. Bởi vì năm nay bắn có con này rượu bắn này bắn ba có vỏ bao giờ tao tắm lên nó phải túa rồi Châu, túa qua đây Châu ơi, giờ không ba nha ba. Ôi sao quá rồi, nhưng mà nó không có mấy năm rồi. Gì quay ra chụp vậy, chụp sớm chụp không quay cái đây nè mấy Châu. Này được không? Trời nãy giờ con không nói đâu. Nãy giờ không nói. Dạ. Sớm hả? Đó. Bự rồi đâu nãy giờ không bắt bự. Nổ rồi. Ở Tư hả? Ở Tư hả Châu? Có cái năm mà con con gái đó, cái con đi coi, nó rớt xuống, trời ơi sợ không chết chạy vô. Gần hay gì mà đó? Dạ đi đứng gần luôn, sợ không chết. Thấy tàu luôn á. Dạ.
Dạ. Cúng chưa? Cúng lòng mình chịu heo á. Dạ chưa. Mình Dạ. quay vô nha mẹ bố. Rồi. Quá trời kìa. Dạ chưa ngủ nữa hả? Ngủ chắc là chị là chị con có qua Còn ấy không mấy anh nữa, mấy anh giờ này ngủ rồi. mới năm rồi nó đẻ được tháng con có qua. Trời mới được con mới thấy. Quá trời cái quán này lắm. Nhưng mà ngang đây có cái quán này gì chứ ra. Sáng ngủ mà chơi ngồi đâu không thấy. Sáng ngủ. Nguyễn Thị kìa. Con không giờ bển chứ. Ai? Cái này bông bên bển dán Nay ta còn mua nữa đó. cái này là cái gì rồi? Hết đẹp rồi chị ơi. Đẹp mình Cái nó này lụa. nó bèo nhẹo trên này. Ở Sài Gòn nó đập bỏ nhá. Nó không bán. Hồi trưa này là nó đập bỏ rồi đó. Đập bỏ. Tại vì nó nói á, còn con rồi nó chạy á, đợi tới ngày 30 á, cái chiều nói rồi á, cái ế á, lại xin lại mua rẻ trả giá rồi. Năm nay Mỏi tay quá. khỏi mua khỏi có bông luôn để ép nhà vườn quá á, năm ta có một lần à. Mỏi tay quá bà con ơi. Ai à không bán nhà rẻ á. Ủa bé Si không quay ra bé Si? Nhìn không ra chứ nó nhìn ra nó mừng nó thị á. Mình nhìn nó ra thôi giờ nó nhìn nó ra. Anh nó xanh đó hả? Bạn học á. Cái đó là anh em với ông Mỹ mình hả? Vậy là đẹp lắm kìa. Thôi. Vậy đây con quay gì nữa? Tao không quay. Quá gì mà bác không đủ xe mà đậu. Quá bác không đủ chỗ đậu xe. Ba ngày nào? Nhỏ này nó cứ đợi xuống đất hoài trời. Kìa coi kìa, không có ngoạm về à. Đưa anh tới mình luôn nè. Đưa anh tuốt ở trên luôn. Cái con thủy sướng nữa nó bự như Kìa vậy. coi kìa không coi Đâu con. hết rồi. Chỉ có tiền tỷ chứ mà Mấy tỷ đó mắng chút cho là tiền tỷ không đó. Chứ không có nói tiền trăm được. quá trời. Bởi vì Trung Quốc nó giàu là vậy đó. Cả thế giới này chỉ có mình nó có sản xuất pháo hoa thôi. Chứ đâu có nước nào đâu. Đâu có nước nào đâu mà một cái Tết này là trời ơi trời nước nào cũng bắt. Nhưng mà sao mà nước mấy nước ngoại không ai biết làm trên cái trời. Không biết sao nó không có làm. Có làm cái gì á. Nó không có làm. Ủa chứ làm sao? Nó mua của Trung Quốc không? Trung Quốc nó giàu gì cái này. Nước mình á, ví dụ như Phong Điền rồi mấy cái huyện nhỏ nhỏ không bắn chứ thành phố là lúc nào nó cũng bắn, năm nào cũng bắn đó. Đi xe nó mới bơi. Nó nữa. Hết rồi. Lép rồi. Chắc cỡ mười mấy phút qua. Chắc là 10 phút mà bắn nhiều là 15 phút mà. Nên chắc cỡ 15 phút qua. 15 phút mà bắn tỷ đó. 10 phút rồi đó. Mấy đó. Bắn quá bắn phút rồi lại. Ở Sài Gòn chị thấy nó bắn nhanh đến đây. Nó bắn nhanh đến chiều luôn. Đẹp lắm. Sài Gòn bắn đẹp lắm.
quận 7 Đầm Sen cũng vắng nè, quận 7 cũng vắng nè, quận Nhất vắng nè. Rồi đó em họ coi sát bên nó bắn luôn, để ở Sài Gòn á, ngay quận 2 á, nó bắn bên đó là đội hè ở thành phố lớn. nó bắn vô quận Nhất á, nó bắn vô quận Nhất á, mà nó để bên quận 2 cái trung tâm, xong mà em ngồi kế bên mà đây để Ngồi trên chân nó bằng đây đi làm đó, nó bắn gần bên nữa là đội nó còn cầu. lấy cái ghế ngồi đi mẹ. Rồi đó. Ngồi đi. Trời ơi chị hai cũng quay phim nữa nè. Đó biết gì không? Quay phim chứ cậu nát chạy chơi nó nhìn điện thoại chạy luôn. Vậy luôn nè, ngồi trên vô nha. Đó kìa chứ phải chơi đâu nha. Không chưa. Mẹ mà. Cái chồng đi vô rồi đó. Để cho giờ. Bởi cái cuối cùng rồi đó. Cuối cùng nữa gỗ vậy đó. Đó mà mỏi tay. Bởi vậy mỏi tay.